Xa đắp chung ân tình ngọt ngào hương thơm lúa non, bao ngày nuôi ta lớn khôn, một đời bên nhau sắc son, câu chung thủy trăm năm vẹn tròn. Thương gọi thì cưới thôi, thiệp hồng ta có, đôi cao xanh cầu thắm, hai đứa tay nắm tay đang trọn đời. Nhau môi mình hết ly, một lời xin khắc ghi, tương lai ngày sau chăm lo cho em đẹp lòng như ý. Rộn ràng đám cưới, anh em hò hàng đông vui, mong cho tụi mình nên đôi trăm năm hạnh phúc muôn đời. Một lòng thề nguyện gắn bó, răng long bạc đầu keo sơn, từ giờ
về sau em đây đã có anh kề bên. Lên hỏi ông trời là thương em quá ngỏ lời được không? Ông trời kêu có thương thì nói chứ đêm nằm gối tương tư nặng lòng. Anh là trai miền Tây thật thà chất phác, đời thanh niên nghiêm túc đâu có bê tha. Nhưng hôm nay trời chẳng thành gió mát, ngân nga vài câu hát tâm tình đôi ta. Ừ thì thôi anh nói ra hết em ơi. Rằng từ lâu anh kết em rồi. Dù ngày mai sương gió giang khó, xin hứa sẽ mãi chăm lo. Thế giới đổi thay nhưng trái tim thề nguyện không đổi. Thương rồi thì cưới thôi, thiệp hồng ta có. Đôi cao xanh cầu thắm, hai đứa tay nắm tay đang còn đợi. Nhau môi mình hết ly, một lời xin khắc ghi. Tương lai ngày sau chăm lo cho em đẹp lòng như ý. Gồng gàng đám cưới, anh em hò hàng đông vui. Mong cho tụi mình đến trăm năm hạnh phúc muôn đời. Một lòng thề nguyện gắn bó, răng long bạc đầu kéo sân. Từ giờ về sau em đây đã có anh kề bên. Rộn ràng đám cưới, anh em họ hàng đông vui. Mong cho tụi mình nên đôi, trăm năm hạnh phúc muôn đời. Một lòng thề nguyện gắn bó, răng long bạc đầu kéo sân. Từ giờ về sau em đây đã có anh kề bên. Bao năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo, có em đây mà em hiền, ba em không khó anh có chi lo. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, ba em khoái anh rồi em không nói anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm, hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới chọn dẹp cửa nhà, đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới gói gọn tình mình chân thành, tuổi đôi mươi cầm tấm thiệp hồng, xe duyên kết lối tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông, dưới vui mừng ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mình băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh vẫn chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết
sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Lại em nói nghe này em thương anh lắm đó mình ơi. Sắp sinh đám cưới đôi mình lên đến thiệt cái tình là giúp cái mình nhân chân anh chị.
chạy sang nhà em xin thưa hai bác con muốn đón em về làm dâu má con. Má cho anh rước em về rồi, hai bên phong gia chẳng cần cao xa, chỉ cần đôi ta hết lòng chăm lo mong rồi ăn. Yêu em không lăng nhăng, em ơi anh nói nghe nè, anh thương em dữ dằn. Thầy bói phán ngay liền tay, hầm hai cho thuyền xuôi mãi, anh sẽ vững tay chèo để sang năm còn đón cô tèo. Chẳng có chi đâu phiền lo, ta bên nhau như diều gặp gió, anh hứa sẽ cố siêng năng để mai đây mình sẽ giàu to. Có một ngày phải uống cho thiệt đã, tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn, lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Người yêu ơi hãy nói anh nghe, anh nghe, chúng ta yêu nhau bên nhau thương nhau được bấy lâu rồi. Khi anh quen em, cuộc sống anh như đổi thay, có em quan tâm anh bên anh. Dù mai kia ra sao, cuộc đời dẫu bao gian lao, thì hãy hứa với anh được không? Được không? Hãy yêu anh thật lâu và bên anh suốt đời này, cả cuộc đời chỉ mình em thôi và yêu ơi. Rồi anh hãy
không có tình yêu thì mặt trời sẽ tắt. Vì bởi lẽ tình yêu chân lý luôn là lẽ sống của mọi thế hệ thời đại. Tình yêu còn là hướng đi, là ánh sáng soi đường cho chúng ta đến với bến bờ của hạnh phúc vĩnh cửu. Và ngày hôm nay, câu chuyện tuyệt vời của đôi bạn trẻ Quyền Trâm, Minh Duy là một câu chuyện tình yêu tuyệt vời nhất. Và đôi bạn đã đưa con tim tình yêu của mình qua chút nhịp đập, đưa con thuyền tình yêu của mình cập với bến bờ của hạnh phúc. Và ngày hôm nay cũng là ngày mà chính thức đôi bạn trở về bên nhau, chung xây một mái ấm gia đình. Và câu chuyện tình yêu ấy được đôi bạn dệt lên thành một câu chuyện tình yêu tuyệt vời và trân trọng nhất. Và thưa quý vị, trong giây phút tuyệt vời ngày hôm nay, trong ngày hạnh phúc của đôi bạn, tôi thì cũng xin được mời tất cả quý vị quan khách yêu thương của đôi bạn trẻ ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng hướng mắt về phía Cộng Hòa và cũng như khấn lễ tình yêu của đôi bạn để cùng dành một tràng vỗ tay để cùng chào đón đôi bạn hạnh phúc rạng ngời ngày hôm nay. Xin mời cô dâu Quyền Trâm tới trong tay sánh vai cùng chú nghệ Minh Duy tiến về lấy đường hạnh phúc của mình. Xin mời. Hiện diện của tất cả quý vị có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay, và đó là món quà trân quý nhất mà đôi bạn đón nhận được tình cảm của tất cả quý vị. Và để đáp lại với những giây phút trân trọng tuyệt vời ấy, để thay lời cảm ơn đến tất cả quý vị có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay, đôi bạn trẻ đôi Quyền Trâm xin phép được thay lời cho cha mẹ hai bên gửi đến tất cả quý vị và với một cúi đầu để thay lời cảm ơn sâu sắc. Xin mời cô dâu và chú rể cúi đầu. Một tràng vỗ tay được lớn của tất cả quý vị chúc mừng. Hai vị Phật sống của cuộc đời này đó chính là cha và mẹ, những người đã cho chúng ta cuộc sống tuyệt vời này. Chính vì vậy trong ngày hạnh phúc hôm nay của đôi bạn Quyền Trâm và Minh Duy, họ nhà gái là song thân phụ mẫu của cô dâu Quyền Trâm, xin được trân trọng kính mời quý anh Đặng Hoàng Việt, quý bà Nguyễn Thị Sương, quý chị Nguyễn Thị Sương cùng tiến về sân khấu ngày hôm nay. Về trang trọng nhất mà gia đình cùng thay lời cảm ơn đến tất cả quý vị có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay đến để chúc mừng trong ngày hạnh phúc của con mình hôm nay ạ. Và bây giờ thì thầy thì cũng xin được mời sự nắng lại của gia đình của chúng ta trong phút giây tuyệt vời ngày hôm nay để chứng kiến ngày hạnh phúc của con mình trong giây phút tuyệt vời này. It felt like I knew that I always loved you. From the moment I heard your name, say for it at this point, we got that con your chung đời. Yêu anh ước muốn bây giờ ngày đây rồi. Dù chót trái đất có vỡ đôi, anh vẫn đứng nơi đây thôi, vẫn mãi thôi để có. Till the day I die, I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something blue. I'll be waiting till I hear you say I do. Hãy lau khô dòng nước mắt, gạt hết đi lòng rối bời, để anh được thấy. Khó khăn trên đường đời, một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, you this love was worth it. I will make up it and make you till this world stops turning. I'll still be here waiting.
gian nan sẽ quá mau. Anh sẽ mãi luôn che chở em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. Cause I love you, love you. Till the day I die, I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something bottom, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. We're shining like a diamond, just look at us now. I wanna hear you say I do. Và anh biết ở nơi đó thì những chàng trai rất là chất phát thật thà. Khen anh chút xíu ha. Và thôi thì bây giờ anh xin được hỏi chú ghẻ Minh Duy nha. Ai cũng có một nơi gọi là kỷ niệm ngày gặp gỡ lần đầu tiên. Ai cũng có một lần để chúng ta cảm nhận được hơi ấm của trái tim người mình yêu. Và ai cũng có một kỷ niệm để gọi là kỷ niệm gặp người vợ của mình trong cuộc sống này. Và ở nơi đó anh không biết nó là nơi nào xinh đẹp và tuyệt vời ra làm sao, nhưng anh cảm nhận được nơi đó là nơi rất là tuyệt vời. Nơi đó rất là nhiều hoa lá, có những chú chim xíu rít lên với những cung bậc của cảm xúc. Vậy thì cho anh hỏi nha, ở cái nơi mà em bộc bạch những lời yêu thương, em đã từng xin phép cô dâu Quyền Trâm chạm khẽ lên đôi môi của Quyền Trâm, được sự cho phép có hay là chưa? Trả lời là có cho quý vị thật là nghe nhá. Có hay chưa ạ? Có quý vị ơi. Và chú ghẻ nói là đã từng được sự cho phép của cô dâu Quyền Trâm để được đặt đôi môi tuyệt vời của mình đến với đôi môi của cô dâu. Vậy thì đố ai định nghĩa được chữ hôn có nghĩa gì đâu mà giả bồn chồn, hai đứa bên nhau ngồi sát lại dùng môi cắn lưỡi thế là hôn. Vậy thì bây giờ xin mời cô dâu và chú ghẻ quay mặt về bên nhau đi ạ. Những khoảnh khắc tuyệt vời này sẽ dành cho nhau. Hai tay của cô dâu đặt lên, chúng ta sẽ cùng chứng kiến khoảnh khắc tuyệt vời này bằng giây phút trân trọng hôm nay. Thế nên mời quý vị cùng đếm ngược để cho đôi bạn trẻ dành cho nhau một nụ hôn nồng cháy nha. Chuẩn bị thôi ạ. 3, 2, 1, nụ hôn bắt đầu. Xin mời tất cả quý vị chung ơn. Ôm em ấp ủ trong lòng, mở bên trò má chín hồng gấc gây. Và kính thưa quý vị, một lần nữa trong phép thời điểm, thời điểm xin được thay mặt cho anh em ekip chương trình và đầu tiên tôi xin được thay mặt cho hai bên gia đình gửi đến. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
lòng ngất ngây, trao dâng trong lòng anh đam mê cổ say. Yêu nhau đi và yêu nhau hoài nhé em, kề vai bên nhau cũng say sưa khúc nhạc tình. Mình vui đêm nay và trao nhau tình đắm say. Đêm nay thì gia đình cũng có cái lễ xuất giá, nó là theo phong tục, thay cho cái lời từ giả của cô dâu để sáng mai về bên nhà chồng nơi xứ lạ quê người. Trước khi chương trình đi vào chính thức, xin trân trọng kính mời ông bà chủ hôn nhà gái thắp ba nén hương lên bàn thờ gia tiên để kính trình lên ngày đại hỷ của con gái. Ngày nào tay bế tay bồng bên mái chân nghèo sớm chiều âu ơ, mà giờ em bước theo chồng thưa ba thưa má nghe đau đớn lòng. Lỡ mai chốn nơi miền xa thương nhớ quê nhà biết tìm về đâu, tôi ơi em phải làm sao, thôi nghĩ chi nhiều thân sau khi cha mẹ đã nghỉ hưu mà thời gian tiên đã xong. Sau đây xin mời cô dâu rót một chung rượu để kính trình lên bàn thờ gia tiên trong ngày hạnh phúc của mình, kính trình lên ông bà gia tiên ngày đại hỷ của mình. Cô dâu dâng rượu bàn thờ gia tiên, dâng rượu lên không? Rồi dâng rượu lên đây. Rồi sau đây có một lễ cúi đầu, một lễ cúi đầu thay cho lời kính trình lên ông bà gia tiên ngày hạnh phúc của mình. Xin mời con quay ra phía trước. Và kính thưa quý ông bà có mặt trong lễ xuất giá tối nay, và sau khi lễ ông bà gia tiên đã xong, đến phần lễ ông bà hiện tại cũng như mời rượu ông bà trong ngày đại hỷ thay cho lời từ giả để sáng mai cháu gái về bên nhà chồng. Xin mời cô dâu Quyền Trân mời chung rượu lớn nhất, ở đây có ông ngoại và bà ngoại và ông nội bà nội có chưa? Thì bên đây ông nội bà nội không có tham dự thì xin trân trọng kính mời ông ngoại và bà ngoại. Xin mời xin trân trọng kính mời hai ông bà dùng cạn chung để chúc mừng cho cháu gái Quyền Trân hạnh phúc sau hai mươi mấy năm trưởng thành. Vui vui lên con, vui vui thôi, cười không có cáo.
cũng con xin thay lời của Quyền Trân trân trọng cảm ơn tấm lòng của ông bà rất nhiều. Xin kính mời hai bà cùng cạn dung. Hai bà cùng cạn dung. Dạ con xin thay lời Quyền Trân cảm ơn cùng cạn chung để chúc mừng hạnh phúc cho Quyền Trân sau hai mươi mấy năm trưởng thành sống với gia đình. Vỗ tay. Dạ bác Tư, hai chung rượu mừng. Dạ hai chung rượu mừng của chú Sáu và bác Tư. Cạn chung để chúc mừng hạnh phúc cho cháu. Xin trân trọng kính mời cô Hai và bác Tư. Thay lời cô giáo Quyền Trân cảm ơn cô Hai và Quyền Trân sau hai mươi mấy năm sống với gia đình và hôm nay cũng đến ngày thành thất lập gia đình. Xin mời bác Ba Lùng đến từ nhà Hương Gốc sẽ cạn chung với cô giáo Quyền Trân. Cháu Quyền Trân cũng xin chân thành cảm ơn những tám tình của quý ông quý bà đã không ngại đường xa xa xôi đến đây tham dự lễ xuất giá cũng như dành tất cả lời chúc phúc tốt đẹp cho Quyền Trân sau 22 năm trưởng thành và hôm nay đã đến ngày hạnh phúc. Cũng để đáp lại tấm chân tình cao quý đó, Quyền Trân, cháu sẽ có một lễ cúi đầu bạn chúng ta, một lễ cúi đầu. Và sau đây đến phần đáp lại tấm công ơn sát thành dưỡng dục của ba mẹ, ông tổ, tông, ông bà. Công ơn cha mẹ ví như trời cao biển cả. Hôm nay cô giáo Quyền Trân cháu được hạnh phúc như ngày hôm nay cũng là một phần to lớn của cha mẹ đã dày công vun đắp. Điều mà cha mẹ mong mỏi nhất đó là con khôn lớn trưởng thành và hạnh phúc. Và sau đây để đáp lại cái nghĩa cử cao đẹp mà cha mẹ sau một thời gian nuôi dưỡng, hôm nay con sẽ có hai chung rượu mừng. Kính mời ba mẹ dùng chung rượu với con để sáng ngày mai con cầm tay trái, chú xin mời ông bà chú Hôn nhà gái cả chung. Lưu nữa, lưu nữa. Rồi cô chú cũng đi chúc mừng em luôn. Rồi uống luôn đi. Dạ uống luôn. Hai họ cho đạo phóng tay chúc phúc đi. Một tràng phóng tay thật lớn đi chúc phúc. Ông bà nhà gái có ai? Chú Trường Hồn cho anh em hạnh phúc với cái tái gì vậy? Ông mẹ cái bây giờ. Một tràng vỗ tay thật lớn quý vị. Vì lý do là mẹ hơi bị xúc động nó được nhiều. Một tràng vỗ tay cho lời tâm sự vừa qua quý vị. Vâng, kính thưa quý cô bác, cô dâu cũng có một chút tâm sự với gia đình. Chương trình lễ du quy cũng chúng ta cũng nay cũng xin phép cũng gần khép lại. Trước hết cũng xin chúc Quyền Trân, Quyền Trân và Minh Duy được trăm năm hạnh phúc. Chúc cho tình thông nhà thông gia nhà mãi mãi bền chặt. Chúc cho quý ông, quý bà bước vào năm mới có nhiều thành lập mới và vạn sự như ý. Một tràng vỗ tay nữa để chúc mừng hạnh phúc cho Quyền Trân và Minh Duy. Và sau đây xin mời ông bà chúng ta tự nhiên chương trình lễ vui chúng ta xin được phép khép lại. Chúng quê thành bình, sương mưa nắng phủ mình. Đường quê nắng lên, xuyên qua khe lá.
gia đình hai bên cũng nhất trí rồi. Còn chẳng chờ làm gì em ơi, chuẩn bị lên ngày mai anh tới. Tiếng cười nói rộn ràng, mong ngủ quá đầy tràn. Anh và em tay trong tay cùng Hà Đông tắm bay. Sẽ duyên kết sắp ta đám cưới thôi. Gia đình hai bên cũng nhất trí rồi. Còn chẳng chờ làm gì em ơi, chuẩn bị lên ngày mai anh tới. Tiếng cười nói rộn ràng, mong ngủ quá đầy tràn. Phép chú lễ hay gái cho chúng tôi được vào phía bên trong tư gia bằng tộc để chúng tôi trình lễ nhập gia. Rồi xin mời đạo minh. Ok. Rồi ghế phụ. Trước. Xin phép được mời hai chú cụ lễ để ngồi nhà trai chính thức được nhập gia tại gia đình. Hẹn về bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình.
tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên bình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiết tha, dọn dàng châu cao tới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phụ thế dù mặn dù đắng, có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên bình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mà. Mọi nhà trai chúng tôi chính thức được nhập gia tại gia đình. Những các quà xính lễ mà chúng tôi mang đến trong buổi đón dâu sáng ngày hôm nay cũng đã trưng bày tại ban tập. Và nghi thức tiếp theo, một lần nữa xin trân trọng kính trình đến toàn thể quý đồng tộc và đặc biệt là vị trưởng tộc Hòa Nhà Gái đây cặp liễn hồng để báo hiệu du quy mà ngày vui trọng đại của hai gia đình. Cầu cho thân tộc thâm tình đời đời ý biết chọn tình thông gia, mà cầu cho con trẻ được chúc may chọn đời chọn kiếp chọn tình phu thê. Cho phép Hòa Nhà Gái chúng tôi xin trân trọng và kính mời ông bà nữ chủ hôn của Hòa Nhà Gái hãy nhận cho Hòa Nhà Trai chúng tôi hai chung cụ lệ để Hòa Nhà Trai xin phép dán cặp liễn hồng quy ương. Nghĩa phụ ơi, đâu rồi? Sáng. À, cho anh hai chung đủ để mời cho cha mẹ của cô. Rồi, cha mẹ cũng ly cái cha mẹ. Rồi, cũng ly. Dạ đúng rồi. Cười lên chút. Và sau khi ba ông bà nữ chủ hôn của Hòa Nhà Gái đã nhận Hòa Nhà Trai chúng tôi hai chung cụ lệ, xin mời đại diện Hòa Nhà Trai sẽ dán cặp liễn viên ương. Giờ hạnh phúc viên mãn của cô dâu và chú rể, trong lúc mà Hòa Nhà Trai của chúng tôi đang từ từ tiến hành dán cặp liễn viên ương để thông báo của chính quyền địa phương nơi sở tại, thông báo tất cả ông bà con bác thị tỳ rằng ngày hôm nay Hòa Nhà Gái đã chính thức kết nghĩa thông gia với Hòa Nhà Trai của chúng tôi, và đồng thời cả thân tộc hai họ cùng thực hiện nghi thức đại lễ cho cô dâu cùng với chú rể được diễn ra tại tư gia bàn tộc Hòa Nhà Gái của quý vị. Về phần xính lễ mà chúng tôi mang đến cho buổi sáng ngày hôm nay gồm có 8 mâm. Hai mâm đầu tiên chúng tôi sẽ được trân trọng kính trình, đó chính là hai giáp quà lễ. Giáp quà đầu tiên là chứa cặp đèn long phụng để cho hai thông gia dâng lên bàn thờ gia tiên, báo hiệu giờ trọng đại của con trẻ đã đến. Giáp lễ thứ hai đó chính là mâm chầu, đây là mâm ngôi nhà viên ương mà trong đây cô dâu chú rể sẽ tự tay mình xây đắp. 6 mâm còn lại Hòa Nhà Trai chúng tôi chuẩn bị rất là đầy đủ, gồm có rượu, trà, bánh, trái cây. Trước hết chúng tôi thành kính tri ân dâng lên ông bà cụ quyền thất tổ, đây là phần kính của Hòa Nhà Trai chúng tôi. Và sau đó chúng tôi mời tất cả thân tộc Hòa Nhà Gái dùng, đây là phần thảo của Hòa Nhà Trai và kính mong anh chủ lễ Hòa Nhà Gái vui lòng mà chấp nhận. À, trình qua xin lễ và quà vật mang sang để làm lễ đón dâu, tôi xin đại diện tộc Nhà Gái xin tiếp nhận những lễ vật và xin lễ mà Hòa Nhà Trai đã mang sang. Và xin trân trọng cảm ơn anh chủ lễ của Hòa Nhà Gái đã chấp nhận những giáp quà xin lễ của chúng tôi. Qua đến đây thì chúng tôi xin trân trọng và kính mời anh chú trai cùng với anh chú gái hãy đến chính giữa vị trí tư gia hoàn toàn của gia đình để thực hiện nghi thức trao nhận phần xin lễ.
mà họ nhà trai của chúng tôi trao tận tay cho họ nhà gái. Chúng tôi trong đó còn xin phép xin lại trong đó có phần rượu và phần trà để kính dâng lên ông bà gia tiên để chứng kiến cho ngày vui đại lợi sáng ngày hôm nay. Và đến giờ này, những nghi thức cuối cùng là quan trọng đúng theo phong tục của địa phương. Họ nhà trai chúng tôi mang đến cho họ nhà gái sáng ngày hôm nay, chúng tôi cũng đã kính trình và được sự chấp thuận chúc cùng một tuyệt vời của họ nhà gái. Và ngay từ giờ phút thiêng liêng cho ngày vui trọng đại, nghi thức làm lễ họp cận dành cho cô dâu Quyền Trâm sánh viên cùng với chú rể Minh Di được diễn ra tại Tư Gia Bằng Tộc họ nhà gái. Chúng tôi xin trân trọng kính mời anh chủ lễ Minh Hoàng, đại diện cho trưởng tộc của họ nhà gái, xin điều hành nghi thức trọng đại sáng ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời để đón dâu. Và bây giờ đã đến giờ cử hành lễ họp cận cho cô dâu Quyền Trâm và chú rể Minh Di. Chương trình lễ chúng ta gồm có những nội dung như sau. Cô dâu và chú rể sẽ có lễ ông bà gia tiên với hai lễ cúi đầu, và lễ ông bà hiện tại sẽ có hai lễ cúi đầu. Và sau đó đã đến đây theo như lời đính ước giữa hai bên. Và bây giờ đã đến giờ cử hành lễ họp cận cho Quyền Trâm và Minh Di. Xin được trân trọng kính mời ông đại diện của ông chú hôn nhà trai và ông chú hôn nhà gái sẽ thắp hai nén hương lên bàn thờ gia tiên để kính trình lên ông bà ngài đại thị của con. Xin kính mời hai ông. Em đây nết na ngoan hiền,
ngàn tuổi xuân trao trọn cho anh cho nè, thương anh chất phát thật thà cầu tổ tiên ông bà. Hôm nay trong ngày đại hỷ, ngày hạnh phúc nhất của mình, cô dâu và chú rể sẽ có hai chum rượu kính bàn thờ gia tiên, cũng như kính mời ông bà về chứng kiến ngày hạnh phúc. Hai em dâng hai chum rượu lên đây. Lễ cúi đầu thứ hai, cúi đầu, và lễ cúi đầu thứ ba, cúi đầu. Mời cô dâu. Xin được thay lời cô dâu trân trọng cảm ơn lời chúc tốt đẹp của hai ông bà và hai chú rể tiếp theo. Mời nghe cô kính mời. Bên đó cô dâu kêu bằng gì cô dâu? Hai hai. Uống đi cậu, uống đi cậu, uống đi cậu. Có chút phút cháo về câu mấy cô không? Dạ. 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 Tiếp theo, hai chương trình tiếp theo. Rồi, hai chị cùng lên xuống, hai chị đây. Cũng lên nhìn mắt, con nhìn lên, nhìn lên, nhìn lên. Rồi, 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 rồi. Rồi, rồi, dạ, cảm ơn cô. Ông cố với ông Dượng. Ông cố với ông Dượng. Thay lời cô dâu và chú rể, cảm ơn lời chúc của ông bà rất nhiều. Xin chân thành cảm ơn tấm lòng tốt của hai ông. Núi cao. Và để đáp lại tấm lòng mà bấy lâu cha mẹ đã nuôi lớn, hôm nay ngày dưỡng thành hạnh phúc, điều mà cha mẹ mong mỏi nhất là con lớn khôn và được hạnh phúc như ngày hôm nay. Xin mời ba mẹ của cô dâu uống hai chung rượu mừng với con. Ba mẹ của cô dâu có đôi lời gì với con gái không ạ? Chắc cũng có lẽ là đôi lời chúc phúc cho con thôi. Rồi, hai sư gia đứng lên chặt mạnh mạnh rồi, cây như tổng thống rồi đó. Hai họ cho đạo hốt ta luôn hả? Ông bà hiện tại đã xong, và sau đó là đến phần khai mâm trầu. Miếng trầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em về với anh. Miếng trầu là đầu câu chuyện để kết chặt tình yêu đương của đôi bạn trẻ Huyền Trâm và Minh Duy. Trầu là trầu thương cao, trầu quấn quanh buồn cao, câu thủy chung dây trầu, câu đứng bên dương trầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, câu lẽ đôi dây trầu, câu buồn buồn làm sao. Trầu là trầu thương cao, trầu ước mơ ngày sau, câu ấy câu thương trầu, câu ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau, câu ước mơ ban đầu duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao ấy trầu nhớ, vắng cao trầu buồn, trầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên trầu còn quấn quýt bên nhau, trầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Và chúng tôi xin trân trọng và thân mời tất cả quý vị hãy nán lại mình dùng bữa chúng tôi một bữa cơm
hết sức là đảm bảo nghĩa tình, kết chặt thông gia, chúc phúc cho cô dâu và chú rể trong ngày vui trọng đại. Và đến đây thì sự trang trọng và kính mời đại diện của họ nhà trai hãy nhận cô dâu, nhận chú rể và xin phép nhận thuê chồng trở về. Một lời chúng tôi là sự gửi lời kính chúc toàn thầy quý vị luôn luôn được dồi dào sức khỏe và nhân dịp năm mới năm Giáp Thìn, gia đình được thịnh vượng an khang giàu sang và tràn đầy hạnh phúc. Một lần nữa xin mời toàn thể quý vị hãy dành cho thông gia chúc phúc cho cô dâu và chú rể bằng một tràng vỗ tay nồng nhiệt chúc mừng. Cảm ơn rất là nhiều và xin trân trọng kính mời thân tộc hai họ hãy di chuyển. Pháo hoa từng bừng đón dâu, kính chúc cho đôi uyên ương bền lâu, tiếng yêu thương kết duyên cao trầu, đắm say lòng ngất ngây. Ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thước tha quá mặn, khiến ai lòng rối bời. Tiếng cười reo vui nâng rượu ly chúc nhau, mong trăng vàng soi sáng chứng cho tình ta ấm nồng, lòng một lòng trăm năm bền duyên, tình là tình yêu thương triền miên, ruộng gian lời ca chúc nhau có nhau trong đời sắc son mãi tình yêu này. Sai lòng ngất ngây ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thước tha quá mặn, khiến ai lòng rối bơ. Bao tiếng cười reo vui nâng rượu ly chúc nhau, lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên, ruộng gian lời ca chúc nhau hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa, chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời sắc son mãi tình yêu này. Những đeo tay có nhau trong đời, tình mình bền lâu suốt đời. Còn gì mà tin em ơi, thôi làm kiều quá giới anh, đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi, họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui, tìm hồng ngày cưới cao.
kết hôn kìa. Em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện đầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật ta chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá giới anh. Đời này được có để con.
đời bình bình, vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sống không ngày đêm rộn ràng tiếng cười. Kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh đó. Ông Tơ đã sẽ duyên cho hai đứa mình.
cho mình được nên duyên thành đôi. Trang trải miền quê lối mương cắm câu, đồng xa đường sâu lại chi dài dầu. Con em hiền ngoan nơi trốn xa hoa, chịu ăn cay tính thiệt tha. Đám cưới miền Tây nơi thành đô theo anh về đây, cho duyên tình quê thêm đậm sâu trầu cao thắm tươi. Giấc giá qua rồi mình đám cưới anh ơi, gian nhạc bập bùng rộn ràng mừng cô dâu mới. Mẹ dắt con đi trường học.